Xin chào các bác, cô ba đây. Có một điều rất hay là trong lúc làm vườn, nhiều thứ mình tưởng phải mua, thật ra lại có sẵn ngay trong bếp, trong sân hoặc từ những món mình hay bỏ đi mỗi ngày. Hôm nay, cô ba chia sẻ với các bác 42 mẹo làm vườn hiệu quả, gần như miễn phí, dễ làm, hợp với cả vườn đất, thùng xốp, chậu nhựa hay ban công nhỏ. Mong các bác trồng cây vui, rau xanh tốt và thu được thật nhiều trái. 1. Những nhánh cà chua mọc ở nách lá, khi tỉa ra đừng vứt đi, tắm chúng vào đất ẩm. Khoảng 1 tuần là ra rễ. Cách này giúp các bác có thêm rất nhiều cây cà chua con mà không cần mua giống. 2. Khi giâm cành trong ly hoặc chai nước, có thể dùng một miếng vải cũ, giấy mềm hoặc xốp nhỏ, chèn ở miệng chai để giữ cành đứng thẳng, cành không bị nghiêng, phần gốc ngập nước vừa đủ, dễ ra rễ hơn. 3. Cành liễu non cắt nhỏ, cho vào chai rồi đổ nước ngâm vài ngày, sẽ thành nước kích rễ tự nhiên. Trước khi giâm, ngâm cành trong nước này vài tiếng, cành thường ra rễ nhanh và khỏe hơn. 4. Hạt rau mùi trong bếp đừng bỏ phí, chà nhẹ cho hạt tách đôi, gieo xuống đất ẩm, phủ một lớp đất mỏng. Sau một thời gian, các bác sẽ có cả khóm rau mùi thơm để dùng dần. 5. Khi trồng cây trong chậu nhỏ, lót một lớp giấy ăn hoặc giấy bếp cũ dưới đáy chậu rồi mới cho đất vào. Lúc tưới, đất không bị trôi ra ngoài mà nước vẫn thoát được. 6. Nếu nhiều cây con mọc sát nhau, lúc tách cây, đừng giật mạnh, hãy ngâm cả bầu rễ vào nước vài phút, đất mềm ra, rễ tự tách nhẹ nhàng, cây ít bị đứt rễ hơn. 7. Với các loại quả có thể ươm nguyên trái như su su, cách đơn giản nhất là đặt quả lên mặt đất ẩm, phủ thêm ít đất và giữ ấm. Sau vài tuần, mầm sẽ bật lên rất khỏe. 8. Vỏ trứng có thể dùng làm chậu ươm cây con, gieo hạt vào trong vỏ trứng. Khi đem trồng thì bóc nhẹ cho vỏ nứt rồi đặt cả xuống đất, vỏ trứng mục dần, bổ sung thêm chất cho cây. 9. Chai nước cũ, đục vài lỗ nhỏ ở nắp là thành bình tưới rất tiện. Cách này tưới nhẹ, không làm trôi hạt mới gieo và không làm dập cây con. 10. Muốn giâm cành vào mùa lạnh, hãy làm nhà kính mini bằng chai nhựa lớn, cắt chai làm đôi, cho đất vào, cắm cành, tưới ẩm, rồi úp phần trên lại, bên trong giữ ấm và giữ ẩm rất tốt. 11. Khi mới sang chậu mà đất quá khô, hãy đặt cây con vào hố, rồi tưới nước ngay trong hố trước. Cách này giúp nước thấm tới rễ, cây nhanh hồi hơn. 12. Cỏ cắt trong vườn đừng bỏ, phơi hơi héo, rồi phủ quanh gốc cây. Lớp cỏ này giữ ẩm, làm mát đất và hạn chế cỏ dại mọc lên. 13. Lọ giấy vệ sinh có thể dùng làm bầu ươm, đổ đất vào, gieo hạt, đến khi cây đủ lớn thì đem trồng cả lọ giấy xuống đất, giấy sẽ tự mục, rễ cây không bị động nhiều. 14. Với hạt có vỏ cứng, có thể ngâm nước trước khi gieo. Một số loại hạt cần làm ẩm lâu hơn mới nứt mầm, kiên nhẫn một chút, cây con mọc lên sẽ khỏe hơn. 15. Muốn chọn hạt giống tốt, thả hạt vào bát nước, hạt lép thường nổi lên, hạt chắc thường chìm xuống. Các bác giữ lại phần hạt chìm để gieo, tỷ lệ nảy mầm sẽ cao hơn. 16. Trong vườn nên trồng sen sả, húng quế, tía tô, cúc vạn thọ hoặc các cây có mùi thơm. Những cây này vừa dùng được vừa giúp khu vườn bớt muỗi và côn trùng làm phiền. 17. Trước khi trồng tỏi, hành hoặc một số củ giống, có thể ngâm qua nước sạch rồi để ráo. Nếu củ bị mốc, dập hoặc mềm thì loại bỏ ngay, đừng tiếc mà làm lây sang cây khác. 18. Mùa nắng gắt, cà chua và ớt rất dễ bị rám quả. Có thể dùng lưới, lá chuối khô hoặc tấm vải mỏng che phía nắng mạnh nhất để quả không bị cháy. 19. Để hạn chế ốc sên và sên nhớt bò vào chậu, có thể rắc vỏ trứng đập vụn quanh gốc hoặc quanh mép chậu, bề mặt sắc và khô, khiến chúng ngại bò qua. 20. Muốn gieo rau thành hàng thẳng, dùng một thanh gỗ hoặc que tre kéo rãnh trước, sau đó rải hạt theo hàng, phủ đất mỏng. Khi rau mọc lên sẽ đều, dễ chăm và dễ thu hoạch. 21.
pallet gỗ cũ, thùng gỗ cũ hoặc khung kệ bỏ đi đều có thể biến thành luống rau. Chỉ cần lót đáy, cho đất vào các khe, rồi trồng xà lách, cải, hành, rau thơm rất tiện. 22. Khi ươm hạt cần ấm, hãy đặt khay ươm ở nơi có nhiệt nhẹ như gần bếp sau khi nấu xong, trên kệ cao có nắng sớm hoặc đốt kín gió. Hạt ấm vừa đủ sẽ nảy nhanh hơn. 23. Các miếng viền nhựa, gạch cũ, đá cũ có thể xếp thành luống rau nhỏ. Không cần mua khung luống mới, chỉ cần giữ đất gọn lại là trồng được rất nhiều loại rau. 24. Ớt khô trong bếp có hạt, các bác có thể tách hạt ra thử gieo. Chọn quả khô tự nhiên, không mốc, gieo vào đất ẩm. Khi cây con khỏe thì đem ra trồng riêng. 25. Mùa lạnh, muốn bảo vệ củ và rễ cây trong đất, hãy phủ lên mặt luống một lớp lá khô, rơm hoặc cỏ khô. Lớp phủ này giúp đất ấm hơn và hạn chế khô mặt đất. 26. Vỏ chuối tắt nhỏ có thể chôn xa gốc cây. Khi phân hủy, vỏ chuối bổ sung dinh dưỡng, nhất là cho cà chua, ớt, cà tím và các cây ra hoa kết trái. 27. Nếu cây con bị sên cắn, sau khi trồng bù cây mới, rắc thêm vỏ trứng vụn quanh gốc, làm đều vài lần sẽ hạn chế sên quay lại phá cây. 28. Những gốc rau cắt từ bếp như hành lá, cần tây, rau thơm, cải thìa, nếu còn phần gốc khỏe, hãy đặt vào nước hoặc cắm xuống đất ẩm, chúng sẽ bật lá mới để mình thu thêm một lứa. 29. Giấm trắng có thể dùng để diệt cỏ ở lối đi hoặc khe gạch, xịt trực tiếp lên cỏ vào ngày nắng. Hôm sau, cỏ sẽ vàng dần, nhưng đừng xịt gần rau vì giấm cũng có thể làm hại cây trồng. 30. Với chậu trồng nhiều tầng hoặc thùng nhỏ, hãy tạo một ống rộng ở giữa bằng chai nhựa đục lỗ. Khi tưới nước vào giữa, nước thấm đều ra xung quanh, rễ cây nhận nước và dinh dưỡng tốt hơn. 31. Khi trồng khoai tây đã cắt miếng, có thể lăn mặt cắt qua tro bếp sạch rồi để khô se lại. Cách này giúp vết cắt bớt thối và mầm lên khỏe hơn. 32. Muốn hạn chế chó mèo hoặc thỏ vào phá vườn, có thể đặt vài miếng vải thấm giấm ở lối chúng hay đi. Mùi giấm làm chúng nại lại gần, nhớ đặt xa gốc rau non. 33. Sau khi thu hoạch cây họ đậu, đừng vội nhổ bỏ hết rễ. Rễ cây họ đậu có thể giúp đất tốt hơn. Cắt phần thân phía trên để rễ lại trong đất cho mục dần. 34. Khi tự pha nước tỏi, ớt hoặc nước thảo mộc để xịt sâu, có thể thêm 1-2 giọt nước rửa chén loại nhẹ, không chất tẩy mạnh, nó giúp dung dịch bám lên lá tốt hơn. Trước khi phun cả vườn, hãy thử trên vài lá trước. 35. Hoa cắt cành muốn tươi lâu, hãy thay nước mỗi ngày, cắt chéo gốc cành và bỏ bớt lá ngập trong nước. Nước sạch giúp hoa nở lâu hơn và không bị thối gốc. 36. Một số cây rau qua mùa lạnh sang xuân sẽ trổ hoa, đừng nhổ hết, có thể giữ lại vài cây khỏe để lấy hạt, phần ngồng non còn lại vẫn có thể hái ăn rất ngon. 37. Nếu trong vườn có nhiều kiến, trước hết hãy kiểm tra rệp. Kiến thường kéo đến vì rệp tiết mật ngọt. Rửa lá, cắt bỏ cành bị rệp nặng, giữ vườn thông thoáng thì kiến cũng giảm theo. 38. Muốn biết đất nghiêng, chua hay kiềm, có thể thử đơn giản bằng giấm và baking soda. Đất gặp giấm mà sủi bọt thường nghiêng kiềm, đất gặp baking soda pha nước mà sủi bọt thường nghiêng chua. Cách này chỉ để tham khảo nhanh. 39. Nếu lá cà chua, ớt hoặc rau ăn quả bị vàng giữa gân lá, thì có thể đang thiếu dinh dưỡng hoặc rễ yếu. Trước tiên, hãy kiểm tra đất có úng không. Sau đó bổ sung phân ủ hoai, nước vo gạo pha loãng hoặc dịch chuối pha loãng. 40. Vỏ chuối cũng có thể ngâm nước làm phân tưới. Cắt nhỏ vỏ chuối, cho vào chai, thêm nước, ngâm 1-2 tuần. Khi dùng, pha loãng ít nhất 10 lần rồi tưới quanh gốc. 41. Bã trà còn nhiều chất hữu cơ, có thể cho bã trà vào chai, thêm nước, ngâm vài ngày. Sau đó pha loãng, tưới cho rau ăn lá. Đừng đổ bã trà đặt quá nhiều vào một chỗ vì dễ làm bí đất. 42. Vỏ trứng phơi khô, giã mịn, trộn với ít giấm sẽ sủi bọt. Sau khi phản ứng dịu lại,
pha thật loãng với nhiều nước, rồi tưới gốc cho cây cần bổ sung canxi như cà chua, ớt, dùng ít thôi, không lạm dụng. Vậy là hôm nay, cô Ba đã chia sẻ với các bác 42 mẹo làm vườn hiệu quả, tận dụng những thứ rất quen thuộc quanh nhà. Làm vườn không nhất thiết phải tốn nhiều tiền, quan trọng là mình biết quan sát cây, tận dụng đúng thứ có sẵn và làm đều đặn từng chút một. Các bác đang dùng mẹo nào trong vườn nhà mình? Hãy bình luận chia sẻ với cô Ba và mọi người nhé. Hẹn gặp lại các bác trong những video tiếp theo.